before we go ahead with her, your microphone I'll pass to you later. This is the milk, just pure milk. This is how they come up with the cheese, basically. Cheese, milk, excess of milk. What are we gonna do with this milk? Okay, so they come up. Acids. This is acid citric, basically lemon juice or any type of acidity. You can even put vinegar. You can. It's also milk hot, not boiling. Just add in the liquid. I just quickly stir it. Bây giờ tôi sẽ giải thích nhanh qua với cả các bạn một chút về cái việc là cái cách làm format đơn giản nhất là như thế nào. Đầu tiên khi mà chúng ta gặp phải những cái trường hợp mà có một cái số lượng sữa thừa mà chúng ta không biết dùng để làm gì thì chúng ta sẽ chuyển sang làm format. Làm format thì nó rất là đơn giản. Ở đây đầu tiên là chúng ta sẽ dùng cái acid citric. Acid citric thì chúng ta có thể lấy được từ rất nhiều, từ chanh hoặc là từ giấm. Sau đó chúng ta sẽ làm nóng sữa lên, không sôi mà nó sẽ nóng. Và sau đó chúng ta đổ gọi là chanh, hỗn hợp chanh hoặc là acid citric này vào cùng với cả sữa. So milk, if you come closer, you might want to see. This is very hot. You already see the milk. You can come, man, no problem. Come here. Chúng ta cứ đến gần với cả đầu bếp đi. Đây sẽ là cái phần quan trọng, cũng là cái phần mà fun nhất của cái chương trình ngày hôm nay. Okay. So milk, if you see, it starts to separate. You see, it starts separating. Khi mà chúng ta đã làm nóng sữa này thì sữa bắt đầu cô đặc lại như chúng ta hãy nhìn thấy. You see? You see this one? That's it. It's very, very simple. Of course, the other extreme difficult process is after. But with this one, milk, acid, lemon juice basically. I put the strainer and I'm gonna put it over here. Sau khi mà sữa đã được làm nóng và you see how it splits. Chúng ta có nhìn thấy không? Khi mà sữa đã được làm nóng và trộn với cả cái chất chua vào rồi thì nó bắt đầu nó cô đặc lại và nó làm tách lớp ra. No, we have to make a little care of. Okay, so this is what is done. Hanged for a night. Và sau đó thì chúng ta sẽ để qua đêm. The excess of water will go out, and the water will stay is this one. Và toàn bộ tất cả cái phần chất lỏng, gọi là cái chất nước ở trong cái hỗn hợp và format chanh này nó sẽ được rút hết cả ra, và cái phần cô đặc lại nó sẽ thành cái dạng format vóng lại như thế này. So milk, lemon through the strainer, one night. This is what you get. I made it last night for today to be ready. Otherwise, Michael has to wait all day with this one like this. Vâng, ví dụ như là ở cái phần ở cái bát này thì chuyên gia thì đầu bếp cũng đã chuẩn bị từ đêm ngày hôm qua. Thì chỉ là hỗn hợp là đơn giản là cái hỗn hợp về sữa và chanh trộn lại. Và sau khi đã lọc qua thì nó sẽ trở thành như thế này. Last not least, then let you talk. Later, you have a food organized and prepared on the side, which contains from the first to the last cheese, for you to test individually with wines and combines any traditional Italian recipe. Và cũng để nhắc với cả các bạn một chút là trong cái chương trình ngày hôm nay, sau khi toàn bộ tất cả cái phần về đào tạo cũng như là nội dung về Italian Test này thì tất nhiên cũng như tất cả những sự kiện khác là chúng tôi đã có chuẩn bị sẵn về phần thực phẩm của ý ở bên cạnh đây để chúng ta có thể hoàn toàn thưởng thức được cái hương vị này. Tôi cũng có một cái câu hỏi nhanh một chút là chắc là đại sứ thương hiệu của chúng ta ở đây, Hoa hậu Ngọc Hân, cũng không biết là có câu hỏi gì dành cho đầu bếp của chúng ta hay không về cái quy trình chuẩn bị làm format này. Vâng, rất là quan tâm và
muốn hỏi rằng là làm cái phô mai này thì cái tỷ lệ sữa thì ví dụ là chỉ nói chung chung là ấm thì ấm bao nhiêu độ này, hay là cho chanh thì một lượng chanh như thế nào, ví dụ là một lít sữa thì sẽ cho bao nhiêu ml nước chanh như thế để làm sao không quá nhiều không quá ít và tạo được cái độ cô đặc như này. Yes, one very quick question about Yes. About the milk liquid that we're having here. How about the proportion? How many percent of milk and lemon? Normally is a tablespoon full per a liter. Here in this case I had 3 liters and I put 3 tablespoons. Vâng, cái điều đầu tiên là đối với cả cái phần tỷ lệ giữa phô mai và cái phần nước chua, phần chanh này thì thường sẽ là một thìa, gọi là một thìa đầy để cho 1 lít sữa. And what about the Một hay ba nhỉ? không, tỷ lệ là 1 thìa cho 1 lít. Còn ở đây là 3 lít sữa. And the temperature? Should be 80 degrees. 80, not boil. You know, when you reach, when the smoke come out, when the steam start to come up, you switch off, put the lemon, keep on the side. You can even let it stay for 10-15 minutes, and then you transfer the liquid into this one. Nhiệt độ thì chỉ cần đến khoảng tầm 80 độ là được rồi. Khi mà bắt đầu có cái hơi sữa bốc lên thì chúng ta là hoàn toàn có thể đổ dung dịch chanh vào trong sữa để chúng ta tiến hành trộn. So we got this, which is a spreadable cream cheese. But if I would take out and I would put salt and then let it dry up for 2-3 days, it become already something like this one. Vâng, với cái dung dịch gọi là cái tổ hợp dung dịch cô đặc chanh sữa này, nếu như chúng ta trộn thêm một chút muối và chúng ta để thêm 2-3 ngày trải đều trên mặt phẳng thì nó sẽ trở thành cái loại format như là chúng ta nhìn ở ngay trước cái loại format ngay trước Ngọc Hân đây, đúng rồi. But not Lola, adjust the texture. So longer we stay, harder become. Và khi mà cái format càng trải dài được cái thời gian tiếp xúc với không khí bao nhiêu thì cái chất format này nó sẽ càng cứng bấy nhiêu.